Bạn có biết rằng trật tự thế giới hiện đại mà chúng ta đang sống suýt chút nữa đã bị xóa sổ hoàn toàn vào năm 1943? Hãy thử tưởng tượng một kịch bản tồi tệ nhất. Ba nhà lãnh đạo quyền lực nhất phe đồng minh là Stalin, Roosevelt và Churchill cùng bị ám sát trong một ngày tại Tehran. Phe đồng minh sụp đổ như quân bài domino và Đức Quốc xã lật ngược thế cờ. Thế giới sẽ chìm trong bóng tối vĩnh cửu của chủ nghĩa phát xít. Đó chính xác là kế hoạch mang tên Long Jump, cú nhảy dài của Hitler, một âm mưu hoàn hảo, tàn độc. Nhưng lịch sử đã không rẽ theo hướng đó. Thảm họa ấy đã bị chặn đứng không phải bởi một đạo quân nghìn người mà bắt đầu từ trực giác của một cô gái mới chỉ 16 tuổi. Bà là Gua Vatanian, mật danh Anita, người phụ nữ đã dành cả thanh xuân để diễn một vai kịch đời thực giữa lòng địch. Từ việc cứu sống 3 ông trùm thế giới năm 16 tuổi đến 43 năm hoạt động bí mật với những vỏ bọc hoàn hảo đến mức CIA cũng phải ngả mũ. Hôm nay, hãy cùng lật mở Hồ Sơ Mật Studio giải mã hồ sơ về nữ hoàng tình báo vĩ đại nhất thế kỷ 20. Đừng quên nhấn đăng ký ngay bây giờ, vì câu chuyện hôm nay sẽ thay đổi cách bạn nhìn về những người phụ nữ trong chiến tranh. Tehran đầu những năm 1940. Lúc này thủ đô Iran không yên bình như vẻ bề ngoài. Nó là một tổ kiến lửa, nơi gián điệp của Anh, Liên Xô và Đức Quốc xã hoạt động công khai, giành giật từng nguồn tin. Trong bối cảnh hỗn loạn đó, Goer, sinh năm 1926 tại Armenia, di cư sang Iran, đã sớm bộc lộ tố chất đặc biệt. Năm 16 tuổi, thay vì những buổi tiệc tùng của thiếu nữ, bà gia nhập nhóm chống phát xít mang tên Kỵ binh nhẹ do Givov Vatanian, người chồng tương lai của bà, lãnh đạo. Vũ khí của họ là gì? Không phải súng đạn hạng nặng, mà vũ khí của họ chính là sự ngây thơ. Không ai đề phòng một nhóm học sinh đi xe đạp cười đùa trên phố. Nhờ vỏ bọc này, nhóm của Goer đã len lỏi vào từng ngõ ngách, phát hiện và vạch trần hơn 400 điệp viên Đức trà trộn. Họ là những đôi mắt và đôi tai thầm lặng của tình báo Liên Xô tại Trung Đông. Nhưng thử thách thực sự đến vào tháng 11 năm 1943. Hitler chơi tất tay. Hắn cử Otto Skorzeny, tên biệt kích nguy hiểm nhất châu Âu, kẻ từng giải cứu Mussolini, trực tiếp chỉ đạo vụ ám sát tại hội nghị Tehran. Một nhóm tiền trạm của Đức gồm 6 tên lính dù tinh nhuệ đã nhảy xuống sa mạc gần Qom, cách Tehran 60 km. Chúng mang theo thuốc nổ, vũ khí giảm thanh và thiết bị truyền tin tối tân, cải trang thành người địa phương để dọn đường cho quân chủ lực. Nhóm kỵ binh nhẹ của Goer nhận lệnh, tìm bằng được hoặc tất cả sẽ chết. Họ lùng sục suốt ngày đêm. Bằng sự nhạy bén, Goer phát hiện ra những kẻ lạ mặt có thói quen sinh hoạt khác thường dù đã cải trang. Tình báo Liên Xô với sự hỗ trợ từ nhóm của Goer đã định vị được trạm phát sóng của chúng. Họ chặn và thu toàn bộ tin nhắn. Khi cảm thấy thời cơ chín muồi, đội an ninh ập vào bắt giữ. Một tin nhắn khẩn cấp báo bị lộ được tên lính Đức bị ép gửi về Berlin. Kế hoạch ám sát bị hủy bỏ. Cô gái 16 tuổi Goer Vatanian đã gián tiếp cứu mạng Stalin, nhưng với bà, đó mới chỉ là bài thi tốt nghiệp đầu đời. Chiến tranh kết thúc, Goer và Givov kết hôn năm 1946. Họ có thể chọn cuộc sống yên bình của những người hùng chiến thắng, nhưng không, họ chọn con đường chông gai hơn. Sau vài năm đào tạo khắc nghiệt tại Liên Xô về ngoại ngữ, văn hóa, mật mã, họ lại ra đi. Lần này họ trở thành những điệp viên bất hợp pháp. Điệp viên thông thường hoạt động dưới vỏ bọc ngoại giao như nhân viên đại sứ quán. Nếu bị bắt, họ được miễn trừ và trục xuất. Còn điệp viên bất hợp pháp như Goer và Givov, họ tự tạo vỏ bọc công nhân bình thường, không có giấy tờ bảo hộ. Nếu bị bắt thì có thể bị tù mọt gông hoặc bị tử hình. Và mật danh mới của họ là Anita và Henry. Vậy làm sao hai người nhập cư có thể tồn tại ở châu Âu, tiếp cận giới thượng lưu NATO mà không bị nghi ngờ? Câu trả lời nằm ở một vỏ bọc thiên tài, đó là doanh nhân Thảm Ba Tư. Givov đóng vai một thương nhân giàu có sành sỏi, ông kinh doanh giỏi đến mức thực sự trở thành triệu phú. Và điều đáng kinh ngạc là họ dùng chính tiền lãi buôn thảm để tài trợ cho hoạt động tình báo của mình mà không cần xin kinh phí từ Moscow. Một sự tự chủ tài chính hoàn hảo để cắt đuôi mọi dấu vết tiền tệ. Nhờ sự giàu có và vỏ bọc hào nhoáng, họ kết bạn thân thiết với các tướng lĩnh NATO, các sĩ quan cấp cao của Mỹ tại Ý và Pháp. Có giải thoại kể lại rằng, trong những bữa tiệc xa hoa, khi Givov nâng ly chúc tụng cười nói để đánh lạc hướng,
thì Guo với vẻ đẹp quý phái, khả năng giao tiếp khéo léo và trí nhớ siêu phàm đã âm thầm ghi nhớ từng lời lỡ miệng của các quan chức say xỉn. Từ sơ đồ bố trí căn cứ quân sự, kế hoạch triển khai tên lửa đến những bí mật chính trị nội bộ, tất cả đều được nàng Anita thu thập trọn vẹn mà không cần đánh cắp một tờ giấy nào. Đó là đỉnh cao của nghệ thuật khai thác tin tức qua con người. Sống giàu sang là vậy, nhưng mỗi đêm về, cuộc chiến thực sự mới bắt đầu. Trong thế giới chưa có Internet, Guo là người phụ trách liên lạc vô tuyến. Hãy tưởng tượng, bạn đang sống giữa khu phố thượng lưu, hàng xóm có thể là cảnh sát mật. Mỗi đêm Guo phải lôi chiếc máy phát sóng cồng kềnh từ hầm bí mật ra để gửi báo cáo về Moscow. Kỹ thuật mà bà sử dụng gọi là phát sóng chùm. Bà phải nén thông tin lại và gõ mã móc với tốc độ khủng khiếp. Mục tiêu là giảm thời gian phát sóng xuống chỉ còn vài phút, khiến xe định vị của phản gián phương Tây không kịp bắt sóng. Có lần khi đang truyền tin, họ phát hiện tín hiệu xe dò sóng đang đến rất gần. Guo vẫn bình tĩnh gõ nốt ký tự cuối cùng. Bà nhanh thoăn thoắt giấu thiết bị vào hầm bí mật dưới sàn nhà, thay ngay chiếc váy ngủ lụa và thản nhiên ra mở cửa sổ ngắm trăng. Khi cảnh sát đi ngang qua và nhìn lên, họ chỉ nhìn thấy một phu nhân đài cát đang tận hưởng buổi đêm yên bình. Không ai nghi ngờ, người phụ nữ quyến rũ ấy vừa gửi đi những bí mật quân sự tối cao. Đó là bản lĩnh thép mà không trường lớp nào dạy được. Nhưng nguy hiểm nhất không phải là máy móc mà là con người. Trong một lần đi công tác, Guo bất ngờ chạm mặt một người quen cũ từ thời còn ở Iran. Người đó nhận ra bà giữa đám đông và gọi to tên thật: "Guo, là cô phải không?" Một tình huống chết người. Nếu nhận người quen thì vỏ bọc sẽ bị vỡ, cả mạng lưới sẽ bị lộ. Còn nếu bỏ chạy thì sẽ gây sự nghi ngờ. Guo đã chọn cách ứng xử của một bậc thầy tâm lý là phủ nhận tuyệt đối. Bà quay lại, nhìn thẳng vào mắt người đó với vẻ ngạc nhiên lạnh lùng và xa cách của một quý bà châu Âu. Bà trả lời điềm tĩnh bằng tiếng nước ngoài rằng ông ta đã nhầm người. Sự diễn xuất chân thực đến mức người quen kia phải bối rối xin lỗi và bỏ đi. Ngay khoảnh khắc người đó quay lưng, Guo biết mình vừa thoát chết trong gang tấc. Tim đập chân run, nhưng gương mặt bà vẫn không biến sắc. Để có được những chiến công ấy, cái giá phải trả là vô cùng lớn. 43 năm hoạt động ở nước ngoài, họ đã phải hy sinh quyền làm cha mẹ. Họ quyết định không sinh con. Bởi lẽ những đứa trẻ sẽ là điểm yếu chết người trong nghề tình báo. Và họ không muốn con mình phải sống một cuộc đời này đây mai đó thiếu an toàn hoặc trở thành con tin. Họ còn phải tổ chức đám cưới tại nhiều lần ở các quốc gia khác nhau để hợp thức hóa giấy tờ giả. Dù là những người vô thần theo lý tưởng cộng sản, họ vẫn làm lễ trong nhà thờ trang trọng để che mắt thiên hạ. Guo từng nói, đó là đám cưới thật sự trong tim tôi, dù nó là một phần của nhiệm vụ. Hạnh phúc của họ là sự hy sinh, sự cô đơn giữa phồn hoa, chỉ có hai người nương tựa vào nhau. Mãi đến năm 1946, họ mới thực sự được về nhà. Tên tuổi của họ chỉ được giải mật một phần vào năm 2000. Guo qua đời năm 2019, đoàn tụ với người chồng ghi vốc của mình ở thế giới bên kia. Cuộc đời của Guo Vatanian, nàng Anita, để lại cho chúng ta một bài học sâu sắc. Người phụ nữ không chỉ là hậu phương, họ có thể là những chiến binh thầm lặng, sắc sảo và kiên cường nhất. Sự bình yên mà chúng ta đang hưởng hôm nay có một phần đóng góp từ sự hy sinh thầm lặng của những con người như vậy. Bạn nghĩ sao về cách ứng xử tình huống gặp người quen của Guo? Nếu là bạn có đủ bình tĩnh để làm như vậy không? Hay bạn ấn tượng nhất với chi tiết nào trong cuộc đời bà? Hãy để lại bình luận bên dưới, chúng tôi sẽ đọc và thảo luận cùng các bạn. Và đừng quên like video này để ủng hộ team làm phim và bấm đăng ký kênh Lật Mở Hồ Sơ Mật Studio để cùng chúng tôi khám phá những hồ sơ chưa từng được công bố. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.